thì ra ta đã ngủ một giấc chiêm bao. Mừng nữ chúa được yên giấc đẹp, thì ra cô vừa tất tiếng ru ta. Dân cô chỉ mong tiếng hát của mình đưa nữ chúa vào mộng đẹp. Đâu quán về nắng sớm sương khuya, đâu quán về gian khổ hiểm nguy. Giữa bóng tối gần thiên, trên lưng trời bán lắng hoàng hôn. Bên dòng bài bà nhiều cung, khi nữ chúa cần tay giấc đẹp, hay muốn lãng quên một chuyện đau buồn, cần tiếng hát của cô. Cô sẽ cúi đầu thủ phục thăm quân, rồi cất giọng băng phân hát lời tiếc ta như tâm sự nghẹn ngào, cho nữ chúa quay sầu. Nhưng lòng ta đang trống lạnh, cần một thứ gì khác hơn. Hoàng Thúy Hải đã về chưa? Môn Tâu vẫn chưa về. Vẫn chưa về. Dù mấy tuần trắng, ta đã mỏi mòn trong đời. Dù ngày ngày ta nhìn mãi cuối chân mây, để lại chờ chàng đã đi dân rồi. Cô đã biết, cô có biết ta buồn lắm không? Dạ cô biết. Vậy cô hãy hát đi, hát cho cha rơi nỗi buồn xa cách. Dân cô sẽ hát hầu nữ chúa. Cô hát lên đây. Đây đi như lời ru nước mắt, như khóc than cho ai vì đâu đành phải cách ngăn. Ôi tiếng hát lên cao cho ngàn sao, cho trời khuya cũng khóc. Lễ cố đêm hay sương mà gieo ngàn giọt tơ dương. Lời ru nào trong đêm làm trăng khuya cùng với nhắm sầu. Yêu nào không mang ngàn đau thương
Nữ chúa, nữ chúa ơi, cô biết thân mình mặt nam lưng còng, không làm sao thay được hoàng đi ai. Cô không mong gì nhiều cỡ nữ chúa bước trên đường, không ai hiểm trở. Hay quá. Cô chỉ xin được cất tiếng hát cô để đưa hồn nữ chúa bước trọn vào những cơn mê diễm áo trên đời. Những ngô quốc kiên tử cô không tháo bài tỏ nên lời, cắn chặt răng cho tiếng đừng càng dầm, hài qua tròn điệu hồng nhung bước chân xuân. Nữ chúa buồn vui gì thì cũng chỉ có một thân, nhưng nữ chúa buồn là rù không chịu được, nên cô cầu nguyện cho nữ chúa tròn mong ước trong nào khổ chung thân cô còn được lúc vui mừng. Bỗng nhiên thành ca sĩ, biết hát cho lòng ta nhẹ nổi sầu. Yên tâm thôi, lưng buồn da đen cháy, làm sao có được tiếng ly tai. Thưa nữ chúa, cô vốn biết mình là một kẻ da đen tóc cháy, khó làm sao có được tiếng ly tao. Dù chỉ dám ca lúc đưa nữ chúa vào trong giấc kiếp bao, tiếng hát sâu xa sẽ trở thành cơn đưa bước tình yêu sớm vào tương hồ. Mong đảo kìa, nữ chúa đã tỉnh rồi. Hoàng Phí Hải, đừng bỏ em mà đi nữa nghe anh. Không, cô sẽ ở lại đây, cô cũng không đi đâu hết. Anh ở lại đây, ước vọng của em bây giờ là đứng chết trong vòng tay của anh. Không, nữ chúa không được chết dù trong tay ai. Hãy gượng sống với đồ để đồ được làm tên nô lệ chung thân. Hoàng Quý Hải ơi, em dần yêu anh. Vô bị hình phạt đỏ đài, chết trong tay anh, vẫn nở nụ cười tươi. Dù chết đã dần niềm vui. Nữ chúa ơi, nàng không được chết đi vì nếu không còn nàng trong cuộc sống. Mình chạy anh hai, mình chạy em gái.
Rồi những khi trời cao sương mong gột biết ác cụ ai vào mộng giữa đêm buồn. Gồ chỉ nguyện làm tên nô lệ cho đến hết cuộc đời, dù có đài đỏ rồ nữ chúa cũng là nơi chú ăn cố một tâm hồn quốc nghẹn cô đơn. Nàng chết rồi trù sẽ như dần mây trắng, mây không nhà nên suốt kiếp lang thang. Ai sống làm một nữ dương cho cô thủ phục mà xưng tôi thần. Anh ơi anh lần quá, anh hãy ôm em mà thương em ngồi riêng anh. Dân nữ chúa ơi, hãy nghe lời tôi rót mật, dìu dắt đưa nàng vào mộng mị liêu trai. Diễm phúc tuyệt vời ôm trọn trong tay, niềm vui sướng tình yêu mang lên kẻ khách. Gù sẽ ngẹn ngào các tiếng hát ru, đầy tiếng hát con tim buồn như lời ru nước mắt. Như khắp than cho ai vì đâu tình phải gấp ngăn. Lời chú nào gian gian làm chẳng khuyên cũng như ngầm sầu. Cất tiếng hát chú ai mà cái nắng hẹn ngào. Trời ơi, suốt một đời áo ước được một lần ôm nữ lòng dân là cõi bờ giờ. Hay quá, vừa đặt chơi mà vừa hát hay nha, ai mà hát lại. Rồi cảm ơn anh tổng đề với gia đình lại cho em nha, chúc anh buổi tối vui vẻ ấm áp bên gia đình nha. Cảm ơn cả nhà yêu ra cổ vũ cho em anh tổng đề nha.